Cái này là mỗi ngày hay là bao lâu mình mới chuyển từ dạ vô phu vô ra? Cái bánh canh gạo này ấy, là cứ mỗi ngày là mình lấy mỗi ngày chứ mình không có bao quán nó được. Dạ. Vì cái dòng bánh này là ở Phú Yên mình ấy, là làm từ chất gạo Đà Nẵng. Dạ. Rồi, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với View Food Travel. Nhưng mà mắc cười. Giờ này là khoảng tầm 10 giờ. Nay ngủ dậy hơi trễ cho nên giờ đi ăn sáng lót dạ, lát hồi trưa vẫn ăn tiếp. Mọi người mới vừa thấy thì đó, ngày hôm nay chúng ta sẽ đến gọi là hẹ quán. Chúng ta sẽ đi ăn bánh canh hẹ và bánh bèo nóng. Đây là hai món cho nên là đặc sản Phú Yên. Giá ở đây thì cũng rất là, nói chung là nằm ở mức chúng ta có thể là thưởng thức dễ, và một cái tô cũng rất là chất lượng. Ở địa chỉ là 111 Cao Thắng, phường 11, quận 10. Đường đi thì 3 tháng 2 mình quẹo vô thôi. Quán sẽ bán từ 7 giờ sáng cho đến 10 giờ tối luôn. Thôi không có nhiều thời gian nữa, chắc là mời cả nhà chúng ta sẽ vào trong tìm hiểu món đặc sản Phú Yên này, bánh canh hẹ và bánh bèo nóng như thế nào nha. Đây, mời cả nhà xem anh đổ bột. Cái này quay cận nhìn đẹp lắm á. Nhìn nó như sữa vậy cả nhà. Chè thấy không? Này chắc chín nhanh đúng không anh? Đúng rồi. Khoảng 5 phút là 5 phút. Đưa cái mặt còn 2 tay mà. Cái bột gạo này với cái bột bánh canh là nó khác nhau đúng không anh? Bột gạo đi với bột bánh canh là nó giống nhau hết. Giống nhau luôn. Giống nhau. Chỉ cách mình thay đổi chút xíu. Thay đổi xíu là ok. Rồi, anh Chính cứ làm mâm bánh bèo ha. Dạ. Đây. Bèo này là tha nó hẹ. Đó. Còn tha nó hẹ xanh lên nó mới thơm chứ là cái bánh bèo này là nó từ đặc trưng là cái dòng mỡ hẹ ha. Dạ. Phú Yên là vậy. Đặc biệt ở đây nha cả nhà, nói chung là bánh được đổ nóng chứ không có phải là sẵn rồi mới hấp. Cứ tới đâu khách tới đây là làm, đổ ra nóng bánh luôn, nóng hổi, vừa thổi vừa ăn. Bánh mì này có chuyển Phú Yên vô không anh? Dạ đúng rồi, bánh mì đây là được gốc từ Phú Yên làm. Cũng phải chuyển bánh mì từ. Dạ đúng rồi. Bánh này nó khác gì so với bánh hôm nay anh? Cái bánh này chiếu là ngoài đó thì người ta làm, người ta cắt, người ta chiên lên, người ta chiên giòn lên. Ở trong đây làm cái đó không được hả? Không có cái nguồn bánh để chiên giòn cắt nhỏ nhỏ như vậy đâu. Chà bông. Một cái chén này rất là đầy đặn nhân nha cả nhà. Đấy. Ok, giới thiệu với cả nhà đây
Trước giờ mình cũng đã xem nhiều clip về hẹ rồi Phú Yên rồi đúng không? Bây giờ đây chính là cái cọng hẹ Phú Yên này, trực tiếp cho cả nhà xem luôn nè. Bây giờ anh Chính sẽ cắt ra. Anh Chính cứ cắt đi. Đây. Mọi người có thể để ý thấy thì cái cọng hẹ này nó nhỏ hơn cái cọng hẹ so với trong mình nha. Lá còn sắc nữa không anh? Lá còn bầm nữa không? Không, cái hệ này là sắc luôn, là chỉ sắc vậy thôi đúng không? Không có bầm. Sao em thấy trong này nó nhỏ hơn hả? Do mấy bạn sắc ven tôi không có sắc cái thứ này. Cái này là anh sắc cho xe thôi, tức là có mấy chị sắc riêng cái khâu này. Cái khâu kia của tôi làm khâu khác. Cái này ngon nhất là mùa nào anh? Mùa nào nó cũng có đúng không anh? Cái này là ngon nhất, là hè mà tốt nhất là mùa tháng 2, tháng 3, tháng 4, tháng 5, tới tháng 9 mưa, là trong miền Trung nó mưa gió nên là nó hè nó hơi xấu xíu. Đây, tới lượt tô bánh canh hẹ. Thì bữa nay Phú sẽ gọi cái giá là đúng cái tô và cái phần bánh bèo mình ăn, đơn giản cho mọi người nắm cái giá bình dân nhất ở đây nha. Cái này là mỗi ngày hay là bao lâu mình mới chuyển từ vô đây? Cái bánh canh gạo này là cứ mỗi ngày là mình lấy mỗi ngày chứ mình không có bao quán nó được. Vì cái dòng bánh này là ở Phú Yên mình là làm từ chất gạo Đà Nẵng. Chỉ có ở Phú Yên ở trong được rồi gạo Đà Nẵng đấy, làm bánh nó sẽ dẻo hơn, nó chuyên về làm bánh. Mọi người nhìn cái sợi bánh nè, nó rất là bóng mướt, nhìn nó giống như sợi hủ tiếu vậy đó. Cá nè, cá này là mình xài cá cờ hay cá nhồng hay cá thu? Cá này là nó gồm là có cá thu với cá giả như ở Phú Yên là nó có nhiều loại cá, nó mới kết hợp vô nó mới ngon. Còn trứng cút. Đây hẹ nè. Đây, cái điểm đặc trưng của cái tô bánh canh hẹ là hẹ phải thiệt nhiều như vậy nè cả nhà. Mà mọi người đừng có lo nha, cái hẹ này nó không có hăng như là cái hẹ trong mình đâu. Rồi bây giờ là nước lèo hả chị? Rồi, nước lèo. Anh Chính chia sẻ mọi người là cái bột ở trong đây là coi như là không có. Là vô đây anh kiếm cũng nhiều lắm mà không có. Do này kiếm nhiều nhưng mà không có. Tại vì cái gạo này là nó từ Phú Yên, nó trồng nó có cái dung. Đó, nhìn đã không? Đây là không gian lầu trên nha cả nhà, có máy lạnh, là phần kính. Ai mà thích lạnh thì lên đây. Ok cả nhà ơi, cái này là đang lén lút nè, tại vì đang mới có 1-2 người khách là order cái phần combo này ngồi trên lầu, cho nên mình mượn anh chủ quán để cho mọi người hình dung coi cái phần combo 1 luôn. Giá là 150 nha, là có 2 tô bánh canh hẹ, đây cá thu, một miếng phi lê cá đó, một mâm bánh bèo, 2 chén chè đấy. Ok, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu thưởng thức thôi. Thì sáng ngày hôm nay cũng ăn nhẹ thôi. Bây giờ thì Phú sẽ chia sẻ cho cả nhà thì không gian ở dưới đây thì có khoảng 7-8 bàn như vậy. Ai mà thích không gian máy lạnh mình kín hơn một tí xíu thì mình lên trên lầu. Rồi, ở đây sẽ có rất là nhiều món, nhưng mà bữa nay là Phú muốn chia sẻ cho mọi người là món bánh canh hẹ với là món bánh bèo chén. Mình rất là thích ăn hai món này luôn. Của Phú Yên đặc sản nha. Đó, có cơm gà Phú Yên và có lẩu gà lá é nữa để mọi người có thể thưởng thức. Rồi có combo nữa nè cho 2 người, 2 bánh canh hẹ cá thu, tô lẻ là 50.000, chè bít đát. Đây
Ở đây có cái vui lắm nè. Mình để ý là thường như miền Trung là luôn có một cái câu chuyện để này cho mọi người có thể hình dung. Hè quán giờ mới cỡ, hè quán giờ mới cỡ. Chuẩn không? Chuẩn không? Chuẩn không? Về cái bánh bèo và cái món hè Phú Yên đó cả nhà. Rồi ok. Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức bánh canh hè và bánh bèo chén. Ok, quên nữa. Thì đến đây thì mọi người sẽ quét cái mã này, nhưng mà thôi đừng có quét, tại vì nãy Phú có hỏi thì nó sẽ hơi mất công mọi người, thì mọi người có thể theo gì nè. Thì Phú có hỏi quán thì quán Phú Tây Sinh, quán sẽ cho mình một cái đường link, Phú sẽ để ở dưới cái phần bình luận ghi bên đầu á. Mọi người tới đây mọi người bấm, mà trước một ngày thì mọi người cứ bấm vào cái link đó để lấy cái voucher. Đi 2 người thì mọi người sẽ được tặng free một cái mâm bánh bèo như vậy luôn, free nha. 2 người voucher dành cho 2 người, tặng free một bánh bèo như vậy. Ở cái đường link phía dưới đó, để mọi người ghi với bình luận, xem ghi với bình luận nha, đừng bỏ lỡ nha. Lấy cái voucher ăn thì một cái mâm bánh bèo free. Rồi đi nước thần thánh nữa hả? uống ngon như 7 úp Sprite. Càng qua né. Ghê, chuyên nghiệp chưa? Đậu sủi đó hả? Sủi thôi, hồi bữa là sai sót. Đánh hạnh. Trời ơi, bây giờ phải ăn bánh bèo trước nè. Đây một phần như vậy chúng ta sẽ có 10 chén. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rồi. Mọi người có thể thấy thì cái chén bánh bèo ở đây nhân rất là nhiều. Mình ăn không trước nha. Mọi người có thể, mọi người nhìn kỹ cái chà bông nè. Cái chà bông ở đây rất là nhuyễn, cái sợi nó mỏng, không phải là sợi bự bự không à. Bánh mì giòn xốp. Trên bàn mọi người đang thấy là có 2 chén nước chấm. Đây là của bánh canh để qua bên. Đây ăn với bánh bèo nè. Nếm trời, Ngon nhất nách luôn. nó chua cay mà nó ngọt. Thơm. Nếu mà mọi người ngại nước mắm á mà ăn không về cái bánh nó cũng ngon nữa, tại vì cái chà bông á nó có một cái vị mặn mặn nhẹ, và cái bánh mì thì nó giòn xốp đó, hẹ thì nó thơm thơm nha, bột ngon lắm. Ôi dạ. Đó, ăn nguyên cái gì vô miệng là mới đã. Dứt bạn ơi. Tuyệt vời. 2 cái hả? 3 cái luôn nè. Lớp bột nó dẻo dẻo. Ngon, nước mắm càng nhiều luôn không sao. Đó, mọi người tới đây nhớ nha, lấy cái voucher trước 1 ngày nha, tại vì qua ngày hôm sau thì mới cái tình nó mới ấy. Lấy voucher trước 1 ngày coi là 11 giờ tối không? Đúng rồi, cứ trước ngày chứ không phải là 20 mới là được rồi phải không? Chứ không phải là 24 giờ. Đó, hôm sau mình đi 2 người mình tới mình lấy cái mâm nhầm nặng. 11 giờ đêm vô lấy phát xong rồi sáng mai 7-8 giờ đi ăn phải không? Ok. Đó. Đây. Không cả nhà, để mình gấp lên cái cọng bánh canh đi cả nhà. Nó vừa giống, nó sẽ là có một chút giống cái sợi bánh canh bột lọc, và nó giống cái sợi hủ tiếu. Cả nhà nhìn thấy cái độ sao ta? Trong của nó không? Bột này là bột gạo nha, không phải bột lọc nha cả nhà. Đây, bây giờ nếm cái nước nè. Nước lèo trong vắt. Ui, nóng quá. Cái điểm đặc biệt của cái tô bánh canh hẹ này đó là chúng ta ăn nó sẽ không có cảm nhận cái bị ngấy mỡ, vì cái nước lèo nó trong thanh, bởi vì sao bị nấu từ cá biển, mà để làm nước lèo là họ dùng những con cá tươi đó, họ nấu, mà hình như là có thêm một ít xương về heo nữa để cho nó ngọt hơn. Này ăn sợi bánh canh.
Cái bánh rất là dẻo. Mọi người ăn thì mọi người sẽ không phân biệt được nó là cái sợi bánh canh hay là cái sợi hủ tiếu đâu. Nó là một sự kết hợp. Nước chấm này ngon rồi cả nhà. Thông thường mà như là đi ăn mà một số tiệm bánh canh đó nha, chả cá thì họ cho là cái chén nước mắm, nhưng mà ở đây sử dụng cái chén này, chén muối chanh màu xanh, rất là thơm mà nó nồng, và cái vị như có cái ớt xanh á. Cái này chấm hải sản là ngon hơn mấy cái chỗ để mà gọi là mấy cái chỗ mà bán hải sản á, có chén muối xanh á. Không, mình nghĩ là cái chén này nó ngon hơn là cái chén đó. Đây cá ăn không, một tô 40.000 chúng ta sẽ có 1, 2, 3, 4, 5, 6 và một cái trứng cút. Đấy, mọi người đi 2 người vẫn khuyến khích. Mình thấy của free cho nên mình khuyến khích cả nhà. Ủa để đây chứ đi, ăn không mà. Đây, miếng chả Xôi chả giòn giòn, dai dai và rất là ngọt. Ngọt vị cá lắm luôn cả nhà ơi. Vì sao mình tại sao để mà đi ra Phú Yên là phải ăn bánh canh hẹ và bánh bèo chén. Đó là một cái đặc sản mà chúng ta không nên bỏ qua khi ra Phú Yên. Nhưng mà bây giờ sao? Bây giờ đâu phải muốn bay là bay. Và nếu mà ai mà không có điều kiện để đi ra thì tại sao trong Sài Gòn có những cái quán đặc sản như vậy mà chúng ta không đi thưởng thức, bỏ uổng, đúng không? Một đặc sản của Việt Nam. Rồi ăn cái miếng đây nè. Đấy, chấm hết vậy. Rồi cái vị nước chấm nó đã lắm mọi người. Nước đó, nước trong. Phú có một số người bạn á, Phú thấy á là không có ăn hành, và thậm chí là có người là không phải là hành luôn nhưng mà là màu xanh như vậy nè, như là hẹ vậy nè, lại cũng dạng như không có ăn được, giống như là nó ăn sâu trong tiềm thức thôi hay sao á. Nhưng mà mọi người ăn đi, cái này nó không có bị hăng, cái hẹ này rất là tốt cho sức khỏe luôn. Này, nó rất là có lợi cho tiêu hóa và rất là nhiều, đặc biệt là giúp mình sáng mắt. Sáng mắt chưa? Sáng mắt rồi đó. Rất là sáng mắt. Mở hai mắt sáng. Lờ mắt rồi. Đây, đi cuối nha. Trứng cút luôn. Đây, ai yêu thích hương vị Phú Yên hãy đến đây thử. Mình dưới đây là chuẩn bị Phú Yên đúng không? Chấm ngon luôn. Chai nước này cũng lợi hại đúng không? Ngon không thua, thậm chí là có thể là ngon hơn 7 Up Sprite. Đây, hấp miếng cuối kìa nha. Cái này ngon là nhờ có nước mà. Nước với hẹ, rồi hấp hết nước. Mà dắt chanh vô nó sẽ ngon hơn. Rồi, quất luôn cái này luôn nè. Ủa? Chè mít đát 15.000 một chén. Mít đát là mát đít. Rồi. Sao đó được. Không, thật sự thiệt mà, tại nãy cái menu đọc rõ ràng nhấn mạnh cái từ đó, mít đát. Vui. Sao cái mít này nó ngọt kìa. Đát. Rồi dầu đát. Vừa giống vừa nước mà vừa giống cái gì? Hớt nốt. Đát ăn nhiều xịn á. Thiệt hả? Chưa ăn nhiều, bây giờ cái này không biết. Ok.
Rồi vậy bạn đang ngắm cảnh. Cái này gọi là sớm rớ, nền đá dĩa. Nói chung là nguyên nhìn qua cái hình thôi là mọi người thấy đẹp lắm luôn á cả nhà. Cái này ai mà đi chụp hình cưới ra đây giờ bao là gọi là siêu ảo và rất là lãng mạn luôn á. Rồi thôi, nói chung ngày hôm nay giới thiệu được cho cả nhà một địa điểm mà ở ngay giữa trung tâm thành phố ở quận 10, ai cũng có thể đến được cái đoạn này rất là dễ ha. Ở đây sẽ có món bánh canh hẹ và bánh bèo chén, rồi chè hạt đác, ra rất nhiều món khác nữa. Nhưng mà mọi người đến đây thì thưởng thức món bánh canh hẹ đi. Bánh canh hẹ với lại bánh bèo chén. Bánh canh hẹ rất là tốt cho sức khỏe, ăn rất là ngọt, trong thanh bạch sợi bánh canh, ăn bảo đảm mọi người ăn sẽ không phân biệt được giữa bánh canh và cọng hủ tiếu đâu. Rồi cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.